Ây da. Dướng rồi. Khánh làm được, Khánh làm được, anh Giang Âm làm được. Khánh làm được, Khánh làm được. Anh can do it, anh can do it. Yeah. You can do it, you can do it, do it. Do it now. Oh, yeah. Mét nó sọc mặt rồi, yeah yeah gì. Rồi sao? Này. Ok. Cái này giống cái đường ở bên Tai nạn này. Tức bò vậy mà đang thua vậy trời. Nãy sao mình không tiếp thêm nhiên liệu ta? I can do that, I can do that. Oh yeah. Chuyện mới làm vậy. Ây da. Trời ơi. Ở đâu rồi? Ấy cất bò. Trời ơi, cán rồi. Chơi luôn. E mượn. Sẽ mướn. Ấy chỗ nãy nè. Chặt vô chị, ngã người về trước. Thôi em cười cho nó tăng độ sợ hãi. Rồi đụng gầm. Sao không? Ây da. Dướng rồi. Sao? Ấy rồi. Đấy chấm. Nãy hai thằng này cũng mới xè xong. À hai người kia cũng bị xè nữa. Không sao đâu.